Không chứ hả? Đi bà ơi, hai bà cháu mình cho Kiên để làm. Vâng. Bà đi cẩn thận nhá.
cho đỡ cái đấy xem. Vào cháu sang bên đấy một tí. Lên nữa đi. Bỏ cái giữ im đấy chứ sao. Không phải kia rồi, bắn đây cho xong pháo nữa. Mất cái này. Chắc bắt đầu sao thì trang trí cái nhà của bà cho nó đẹp nhá. Bảo thích không? Thích đấy. Ê kìa. Từ chưa được đâu bà, cầm lại xem. Cầm lại cho. Đấy, bảo thầy cân chưa? Cân. Đấy. Bà thấy đẹp chưa? Rất thế. Rồi.
Đây, cháu gắn nốt cái chỗ này nữa là hoàn thiện rồi bạn. Có đẹp bà nhỉ? đẹp. Đây, cháu theo tay làm lắm mà thấy đẹp lắm. À thế ạ. Ừ. Cháu chỉ cần bà thích bà vui là được rồi bà. Ừ, thích Vâng. đấy. Vâng. Thế thì cháu treo nốt cái này lên nữa bà. Vâng. Vâng. Đây bà cầm cái này nào. Bà ơi, cháu làm cái chụp này để tối cho bà ngủ và đỡ chói mắt bà. Vâng. À. Rồi cháu theo tay quá làm Ừ. cho bà đẹp thế này. Vâng. Thế thì cháu đặt nốt cái bình hoa này. Cái đó là sau rồi bà. Bà ơi, bà thấy cân chưa? Cân rồi. Bà thấy nọ hoa này đẹp không bà? Đẹp chứ. À, đẹp. Đây, xem nào. Đẹp lắm. Khá là đẹp bà nhỉ? Ừ. Thế bà cảm ơn cháu nhé. Cháu trang trí cho cái nhà này đẹp cho bà. À thế ạ. Không có gì đâu bà. Bà thích là cháu vui rồi. Vâng. Vâng. Cháu muốn Bà thích rồi. trang trí ngôi nhà này cho bà thì bà có cảm giác ấm cúng hơn bà. Cháu làm đẹp cho bà thế này. À thế ạ. Bà thích là được rồi bà. Vâng. Vâng. Thế còn bây giờ cháu phải đi trang trí nốt thêm cửa ngoài chỗ bàn uống nước của mình nữa bà. Vâng. Cháu đi làm. Vâng. Thế bà cứ ngồi đấy nghỉ nhá bà nhé. Ừ. Đây bà ngồi đây. Vào đây nhá. Ừ. Vâng. Trái khăn tớ đủ quá. Làm nhà cho bà. Cần trang trí cái món hoa cho bà thế này đẹp lắm.
Cháu thấy đẹp không bà? Đẹp chứ. Bà không quần cho cháu à? Ừ. Bà ơi, bà uống nước này, có quay về đây. Bà ơi, cho mình vào uống nước này. Ừ. Nước cháu. Vâng. Bà uống nước đi bà. Ừ. Làm cái này lên đây thì nhìn nó cũng đẹp hẳn bà nhỉ? Vâng, đẹp hẳn này. Bà ơi, bà ngồi đây để cháu vào cắm thủy điện xem nó có sáng không bà nhé. Vâng, cháu cảm ơn. Bông sáng lắm những khang ạ. Bông đẹp lắm. Bóng sáng đẹp bà nhỉ? Đẹp chứ. À. Nó hoa ở đây chỗ đẹp à? Có cái hoa đẹp không bà? À, mình bỏ một chút thời gian ra lông chạy của mình đẹp hẳn bà nhỉ? Vâng, đẹp chứ. Vâng. Cháu theo tay quá. À, thế ạ. Bà ơi, đợt trước cho đi bơi cá ấy. Con sông nhỏ dưới chân núi kia thì mùa này đang cạn nước ấy, cháu nghĩ là sẽ rất nhiều tôm đấy bà. Vâng, Cháu sẽ đi đặt bẫy vâng. để kiếm một chút tôm gì để hai ba cháu mình nấu ăn. Thế thì cháu đi thì đi. À vâng. Thế bà ở nhà nghỉ ngơi bà nhá. Vâng. Cháu đi đặt một lúc là cháu về thôi bà. Ừ.
Bà ơi, cháu đi đặt bẫy bà ở nhà chơi Miu vào nhá. Vâng, cháu cứ đi đi. Vâng, Vâng, ở nhà. đi vào nhà với bà nhá Miu. Đi. Đi vào nhà với bà đi Miu. Miu, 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 miu. Miu. Đấy, ở nhà. Ừ. Ở bà cứ nhá. Ngoan nhá. Nhỏ lắm. Đi, đi, ở bà nhá. Chơi với bà nhá. Ngoan nhá. Đi giỏi lắm nhá.
trại của mình ban đêm này nhìn đẹp à nhỉ? Vâng, có bóng sáng nhìn đẹp. Mình cần bỏ một chút thời gian ra thì nông trại của mình lại đẹp ngay vào nhỉ? Ừ. Bà ơi, bà, Ừ. bà còn bức hình nào của bà lúc còn trẻ không bà? Và có cái em À, bà có một tấm ảnh của lúc bà còn trẻ à? ừ. Vâng, bà cho cháu xem nào. Đấy. Bà ơi, cháu nhìn bức ảnh này hai ông bà rất là đẹp đôi bà ạ. Vâng. Nhìn bức ảnh này thì ngày xưa hai ông bà cũng rất là khá giả phải không bà? Ừ, đúng rồi cháu ạ. Ừ, trước bà cũng ăn của để sau này thì bà mới chạy loạn mà bà mới đến đây. À, thế ạ. Bà ơi, bà còn bức ảnh nào của bà nữa không ạ? Bà có còn có em này 41 tuổi. À, năm bà 40 tuổi đấy ạ? Ừ. À, thế ạ. Ảnh này cũng lâu rồi nên là khá là mờ bà. Vâng, lâu mà. Vâng. Thế là cứ cần keyword bà cần giữ lại. À, thế ạ. Đâu thì xem mất. Cháu đang rất cần những bức ảnh này để xác minh lại thông tin nơi ở trước đây của bà, Ừ. để xem có manh mối gì về con người con gái thế nào của bà hay không. Ừ. Cho cháu mượn một thời gian để cháu nhiều người tìm hiểu vào nhé. Vâng. Bà không phải suy nghĩ gì nhiều đâu bà. Ừ. Cháu tin rằng là sẽ tìm được con gái của bà. Ừ. Bà ơi, bà đừng buồn, bà đừng nghĩ nhiều vào nhé. Vâng. Bà phải giữ gìn sức khỏe lại. Cháu nói thế bà yên tâm rồi. Vâng ạ. Bà cứ yên tâm mà nhé. Ừ. Bà uống nước đi bà. Ừ. Trà này cũng rất là ngon mà nhỉ. Ừ. Cháu mình uống nước để nghỉ ngơi thư giãn một chút. Rồi cháu mình cứ ngủ cái vòng này. Vâng. Rồi cũng khá muộn rồi. Ừ. Bà uống nước đi bà. Nay cháu treo cái đưa vào cho bà tối bà mở chắc chắn nó sẽ không bị thoải mát nữa bà. Không chơi hả?
Dạ. À vâng, bà cứ thái đủ ăn thì thôi bà ạ. Vâng ạ.
Cơm đây bà ơi. Cơm nhá. Niu ơi, cơm đi. Bà đói chưa bà? Bà ăn cơm này bà. Vâng. Đấy, cho cơm cho mèo. Đây bà ơi, bà cho mèo ăn đi mà. Có vẻ là nó chưa quen lắm bà nhỉ? Nào ăn đi. Đấy, bà cho xuống đất nó lại ăn đấy. Chắc nó không đói rồi bà nhỉ? Chắc đói khác ăn thôi bà. Bà ăn cơm đi bà. Có người nên nó ăn. Vâng. Chắc thì như vậy nó còn lạ ấy. Bà cứ thả nó ra đi cho nó không sợ nó đi đâu. Dần dần nó sẽ quen thôi. Bà cứ bỏ cho đi không ăn. Ăn mà. Bà ăn đi bà. Bà ơi, tôi có con mèo sau này ở ấy, cho thấy nó chưa có tên bà. Hay là mình đặt tên cho nó đi bà. Vâng. Cháu nghĩ tên là Q cũng rất là hay bà. Tên là Miu hay. Mew Q bà nhỉ. Nhưng mà bây giờ mình gọi nó là Q nữa bà nhá. Vâng. Bây giờ em sẽ có tên mới là Q nhá. Nhá. Miu Winnie. Vâng. Bây giờ cứ gọi nó là Q bà. Vâng. Bà ăn đi bà. Ăn cơm với mèo với. Bà ăn đi bà. Món canh bầu hôm nay bà thấy có ngon không ạ? Ngon. Ngon bà ăn đi bà. Tôm hôm nay cháu bắt ở con sông nhỏ, tuy nó đã cạn rồi nhưng mà vẫn rất nhiều tôm mà. Vâng. Cạn tôm ở đây có nhiều mà. Vâng. Mùa này thì nước sông nó cũng cạn đấy. Vâng. Khô mà. Vâng. Miu. Ngon thì bà ăn nhiều vào nhá, bà nhá. Vâng. Tôm nấu với bò rất là hợp bà nhỉ. Vâng. Ăn chưa dễ. Các em đấy chưa đói cho bà. Đói thì Chưa dễ. ăn. Chắc chưa đói đâu, sáng mà nó vừa ăn, cho ăn. À thế ạ. Còn non. Vâng. Để đây lúc các ăn. Bà ơi, bà ăn nhiều rồi nhé. Vâng, ăn hả? Tôm này rất tốt cho sức khỏe các bạn. Vâng.